Mi du khóa môi chồng cực ngọt nhan sắc hậu làm dâu hào môn gây chú ý và giờ trước trên trang cá nhân của mình mi du đã đăng tải loạt ảnh ghi lại khoảnh khắc bình yên bên chồng là doanh nhân minh đạt cả hai khóa môi áp má cực tình tứ và hạnh phúc nữ diễn viên cũng chia sẻ về những thói quen đời thường khiến cuộc sống hôn nhân trở nên lãng mạn hơn mi du viết yêu thương không đến từ những điều hoàn hảo đó đến từ những giây phút mình cứ sống và cứ yêu thôi như tặng nhau một bó hoa hôn nhau vào buổi sáng nắm tay nhau cùng đi dạo có những hạnh phúc sẽ đến từ những việc rất nhỏ, rất đời thường như thế. Thế nên, đâu cần phải áp lực hoàn hảo mới được yêu, đơn giản hãy là chính mình, thoải mái, chiêu chiêu và yêu thôi. Dưới phần bình luận, cư dân mạng không chỉ xích xoa trước những khoảnh khắc quá tình của vợ chồng Mi Du, mà còn ngưỡng mộ người đẹp vì có người chồng không khác gì soái canh ngôn tình, vừa điển trai, giỏi giang là yêu chiều vợ từ những hành động nhỏ nhất. Cô diện nguyên cây trang phục theo tông màu trắng chủ đạo, chất liệu mềm mại, thông tình che kính vóc dáng không những vậy mi du liên tục tạo dáng dùng bó hoa hồng cỡ lớn che phòng hai chi tiết này khiến công chúng đồng đoán chuyện cô đã mang thai con đầu lòng sau hơn một tháng kết hôn mi bị nghi đã lên chức sau hơn một tháng kết hôn dù trang điểm sương sương và ăn mặc đơn giản nhưng nhan sắc mi trở thành tâm điểm chú ý bởi cô trông thanh tú và quá đội cuốn hút dường như có được người xứng đáng yêu thương cơn chiều đã tô điểm thêm cho nhan sắc cô thăng hạng bội phần ánh mắt si tình của thiếu gia tập đoàn nhựa dành cho mi du khiến dân tình không khỏi ngưỡng mộ thiếu gia Minh Đạt, ông xã của Mi Du được phí như tổng tài xế truyện bước ra khi sở hữu vẻ ngoài điển trai, sự nghiệp thành đạt và loạt cử chỉ cưng chiều vợ hết nứt. Đáng chú ý, bức ảnh Mi Du diện áo sơ mi trắng, que vi dù trong trẻo, ngọt ngào với gương mặt ít son phấn khi cầm bó hoa khiến dân tình chú ý. Nhiều netizen ti dần gợi nhớ lại trang của Lưu Diệt Phi từng gây sốt vào năm 2023. Có thể thấy, nhan sắc thân tiên tỷ tỷ của Mi Du không hề kém cạnh so với bản gốc của Lưu Diệt Phi nhan sắc ngày càng thân hạnh của my dư sau đám cưới với thiếu gia minh đạt